Good morning mọi người. Sáng nay thì Vinh thức dậy ở Istanbul và Vinh tranh thủ dậy sớm tí xíu để giới thiệu căn phòng ở tại khu Taksim, khách sạn Mr. Cash rất là xinh đẹp cho mọi người xem. Một căn phòng rất là nhỏ xinh. Nhỏ cũng có lý do tại vì đây là nằm trong khu phố cổ, khu Taksim, cho nên là mọi thứ được giữ nguyên bản trong một cái building nhà cổ nha. Mọi người có thể thấy chi tiết phòng của Vinh rất là đẹp. Đây, trần nhà được trang trí hoa văn thạch cao kiểu phương Tây. Bởi vì khách sạn này của Vinh, khu Taksim thì nằm ở khu vực châu Âu của đất nước Thổ Nhĩ Kỳ. Phòng tắm cũng nhỏ xinh, sạch sẽ. Mình thích quá, mình thích cái màu sắc và cái trang trí của cái phòng. Nó không có to rộng nhưng mà nhìn rất là ấm cúng. Đó, mọi thứ bên sắp xếp gọn gàng. Ngủ dậy cũng tự làm giường luôn. Mình thích hơi bị tự kỷ chút xíu, tánh thì rất thích mọi thứ ngăn nắp. Rồi, ở đây là máy pha cà phê phía bên này luôn. Rồi, quan trọng nhất là cái view của Vinh là nhìn xuống đường phố luôn. Bây giờ là 8 giờ sáng. Khu phố đi bộ này là khu trung tâm của Taksim, Istanbul. Tối hôm qua là Vinh ngủ mà nghe nhạc chơi ầm ầm tới 2-3 giờ sáng luôn. Mọi người đi đông nghẹt như là 7-8 giờ tối. Ok. Rồi, bây giờ thì Vinh sẽ chuẩn bị xuống ăn sáng rồi đi giới thiệu những cái điểm tham quan cho mọi người xem. Cái là live focus này thấy hay ha. Wow. Ở đây là khu vực ngoài trời, terrace. Thực sự là mình bị choáng ngợp với vẻ đẹp của khách sạn đây. Wow. Đây là buổi sáng của Vinh, cũng được include trong cái tiền phòng của Vinh luôn. Giá căn phòng ở đây thì Vinh trả khoảng gần 5 triệu một đêm, ngay trong phố cổ. Còn được ăn sáng luôn, và cái khách sạn đẹp như thế này thì Vinh nghĩ quá xứng đáng luôn. Phong cách ăn của người Thổ Nhĩ Kỳ là lúc nào cũng có những cái món nhỏ xung quanh đó. Rau đậu hạt, cheese, sẽ có trứng để món chính ha. Ok, Vinh nạp năng lượng đây. Điểm tham quan đầu tiên ngày hôm nay là mình đi xem Blue Mosque và Sofia, bảo tàng. Và mọi người cũng thấy đây là cái hàng xếp, mặc dù trời đang mưa mà cái hàng dài thiệt dài luôn. Mọi người tới đây rất là đông. Giá vé thì mình xem cái bảo tàng Sofia thì phải mất phí khoảng 300.000 tiền Việt Nam. Còn cái Blue Mosque là mình miễn phí nhưng mà đang sửa chữa bên kia. Và đây là hai cái địa điểm mà quan trọng nhất của Istanbul. Khi mà khách du lịch tới đây là phải coi hai địa điểm này. Chắc chắn rồi. Cái bảo tàng Hagia Sophia này thì xây dựng từ thế kỷ thứ 5. Nó đã có 1.000 năm phục vụ cho chính thống giáo. Sau đấy là 500 năm phục vụ cho Hồi giáo. Và đây là một trong những thánh đường Hồi giáo duy nhất ở Thổ. Vừa là thánh đường Hồi giáo nhưng ở bên trong lại có hình của Đức Mẹ và Chúa Giêsu.
Sao mà có thể đẹp đến như vậy ta? Vương cung Thánh đường này là một nơi giao thoa văn hóa, giao thoa tôn giáo giữa chính thống giáo và Hồi giáo trong 1.600 năm nay rồi. Cho nên mỗi một giai đoạn thì họ sẽ có những cái thiết kế, những cái thay đổi, những cái xây dựng thêm để cho nó tô điểm thêm cho cái thánh đường nó được đẹp hơn. Bằng chứng rõ ràng nhất là Vinh thấy bức tranh của Thiên Chúa, xong ở trên đó lại có những cái biểu tượng của Hồi giáo chồng chất lên nhau. Chưa bao giờ thấy một cái nơi trang nghiêm mà lại pha trộn nhiều cái tôn giáo lại với nhau như vậy. Nhưng mà công nhận là rất là đẹp. Và hồi thời xưa mà không biết tại sao người ta xây lên được như vậy hả? Họ đã mất 5 năm để xây dựng cái Vương cung Thánh đường này và dùng 30.000 nô lệ xây dựng trong vòng 5 năm. Nhưng mà có một cái đặc điểm là với những cái cột trống hoặc những cái ở trong cung điện này thì hầu hết là đều đã chuẩn bị sẵn từ nơi khác, nên về người ta chỉ đặt lên thôi. Cho nên cái thời gian xây dựng nó sẽ nhanh hơn so với cả mình xây dựng từ ban đầu trở lên. Anh Vinh có thể thấy những cái đá này là đá đã có tuổi thọ khoảng gần 2.000 năm rồi, và nó bị vỡ ra là do mình đi lại nhiều quá, nó tạo ra một cái địa chấn làm vỡ cả đá ra. Và con người thời điểm đấy người ta sử dụng rất là nhiều ở đây. Những bức tường này nè là được làm từ mật ong và cát, mà nó kiên cố chắc như thế này không biết bao nhiêu con ong phải làm việc. Xứ Thổ Nhĩ Kỳ là xứ rất là nổi tiếng về mật ong nữa hả? Đúng rồi, thì là xứ nổi tiếng về mật ong luôn. 1.600 năm nay những cái tảng đá dưới chân mình đi này không được nghỉ ngơi, bởi vì rất là nhiều du khách đến đây đến độ mà nhìn nó mòn nhẵn bóng luôn. 1.600 năm. 1.600 năm, thế kỷ thứ 5 đến giờ. Mình đang thế kỷ thứ 21. Mình đang đi lên tầng trên của bảo tàng để ngắm xuống. Ở trong này có một cái điều mà làm cho Vinh choáng ngợp và Vinh thích nhất, đó là bức tranh Đức Mẹ bồng Chúa Giêsu bằng mosaic dát vàng lên trên đó, rất là đẹp. Và khi mà lên trên tầng này thì mình nhìn xuống cái view cũng đẹp hơn nhiều. Đây là cái đèn chùm nguyên thể. Ngày xưa là họ tắt nến để họ soi sáng cho cái cung điện này. Còn đây là cái đèn chùm mới bằng điện, và dựa vào cái nguyên thể đấy để họ làm lại một cái đèn chùm mới như vậy. Mình đang tiến về phía cái cổng đá, gọi là một bên là thiên đàng và một bên là địa ngục. Cổng đá này thì do mang các cái miếng đá về và họ chạm trổ giống như một cái cổng, có tên là cổng đá. Thì gọi là câu chuyện là thiên đàng và địa ngục, tức là bước qua bên kia thì lên thiên đàng và qua bên này là địa ngục, nhưng mà nó chỉ là một câu chuyện mà người ta vẽ ra về sau này thôi. Và Vinh đang chuẩn bị trải nghiệm cái điều đặc biệt nhất ở tại bảo tàng này, đó là miếng đá may mắn. Bởi vì tương truyền hồi xưa có một ông vua bị bệnh nhức đầu, bao nhiêu ngự y cũng không có chữa được cho ông, nhưng mà vô tình thì ông nằm lên trên miếng đá này thì ông hết bệnh. Và bây giờ thì tất cả mọi người tin là miếng đá này là một cái đá may mắn và chữa bệnh được, cho nên là mọi người tới đây sẽ xoay 3 vòng. Đó, mình làm cái tay mình xoay được 3 vòng thì có thể mình sẽ thực hiện được điều ước của mình, hoặc là mình nếu có bệnh gì đó thì mình hy vọng là mình sẽ hết bệnh. Và miếng đá hồi xưa thì nó bằng phẳng, bây giờ là bao nhiêu triệu người tham quan cho nên nó sâu mòn vào bên trong luôn đó, mọi người sẽ thấy. Giờ thì hai anh em mình đang xuống ở dưới lòng đất rồi, bể nước ngầm rất là nổi tiếng, địa điểm thứ hai mà mình tham quan trong ngày hôm nay, hay là còn gọi là cung điện ở dưới nước. Cung điện dưới nước. Cung điện dưới nước này cũng xây sau khi mà người ta xây dựng được cái Hagia Sophia mà mình vừa mới đi tham quan. Thì tổng diện tích của nó là gần 10.000 m², và có 360 cái cột trống bằng đá như thế này. Một phần ở trong này những cái cột đá nó không giống nhau ấy, bởi vì có một phần là họ sử dụng những cái cột đá còn thừa lại sau khi xây dựng cái cung điện bên kia,
cái vương cung Thánh đường Hagia Sophia thì họ sang đây họ sử dụng, còn những cái khác thì họ lại đưa đến những nơi khác họ đưa Vinh về. thì muốn giới thiệu cho mọi người xem, bởi vì cái chỗ này là Vinh đã từng xem rất nhiều bộ phim Hollywood được quay bối cảnh ngay tại đây luôn. Đúng rồi. Cột đá này có một đặc điểm là lúc nào nó cũng ướt như vậy, và nó có màu xanh rêu là vì nó ẩm ướt nhiều quá. Anh nhìn cái cột xung quanh lúc nào cũng khô và không có cái màu xanh rêu như vậy. Riêng cái cột này mọi người cũng gọi nó như là một cái cột may mắn ấy, thì mọi người cũng giống như ở bên kia là cũng quay tay và mòn cả đá kìa. Một cái đầu tượng Medusa này thì được đưa về bởi vì sau rất nhiều lần họ thử xây nhưng mà đều bị sập hết, cho nên cái đầu tượng Medusa cũng coi như là một cái trấn yểm cho cái khu vực này. Thấy một cái đầu, xong trên đó là một cái cột đè xuống, đè lên, đúng rồi. và hai cái kia thì úp ngược xuống, cái này thì nằm ngang, rất là không có nhìn thẳng. Bởi vì theo như trong truyền thuyết thì khi mà Medusa nhìn thẳng vào mình thì mình sẽ bị hóa đá. Nên người ta phải đặt nghiêng hoặc là đặt ngược nó xuống. Bây giờ các bạn cùng với Vinh đi tham quan cung điện Dolmabahce. Cung điện thứ hai của đế chế Ottoman xây dựng tại thành phố Istanbul này trong suốt cái 650 năm trị vì của họ tại Istanbul. Cung điện được xây dựng trên diện tích 45.000 m². Ngày trước là lưng thì dựa vào núi và mặt thì hướng ra biển, coi như bao quát toàn bộ cái vịnh Bosphorus này luôn. Do cái cung điện Topkapı không có đủ diện tích sử dụng nên họ chuyển sang cung điện này, và có 6 đời vua cuối cùng của Ottoman đã ở đây. Và đây là vừa là nơi làm việc của vua, đồng thời cũng là nơi mà gia đình hoàng cung ở luôn. Wow. Cái vé vào hồi nãy mình mua bao nhiêu? Vé vào của mình là khoảng 11 đô ạ. 11 đô. Phương tiện vận chuyển thì cũng dễ thôi, các bạn có thể thuê hẳn xe cả ngày, còn không là mình đi phương tiện công cộng, Subway cũng có, rồi taxi cũng có cái giá tính theo meter thôi, không có lo cái chuyện là bị tính mắc. Đây là công viên Thiên Nga. Đẹp quá. Là nó có các cái khắc tượng Thiên Nga ở trên kia nên người ta gọi là đây là công viên Thiên Nga, và là cái khu vườn, khu công viên rộng lớn nhất của cái cung điện này. Đi tham quan rồi Vinh hơi đói bụng, thì Vinh hướng dẫn mọi người ở đây cũng rất là nhiều những cái đồ ăn châu Á, đặc biệt là đồ Hoa nè, đồ Thái. Những cái địa điểm tham quan ngay tại trung tâm cũng rất là gần nhau, mình có thể đi bộ, và các nhà hàng ăn uống cũng vậy. Vinh đang ngồi ở một cửa nhà hàng đồ Hoa, Vinh kêu 1, 2, 3, 4, 5, 6 món. Tầm 6 món này cho 3 người ăn mà chỉ mất khoảng 1,2 triệu, thì Vinh nghĩ là một người 400.000, cũng không mắc lắm. Rồi, có tàu hũ, có mực, có rau cải xào ha, cơm chiên, bò nướng vỉ rất là hoành tráng, và cả súp nữa. Mấy hôm nay thì đi cũng nhiều rồi cho nên là Vinh cũng thèm đồ châu Á, nhưng mà Vinh sẽ cố gắng giới thiệu cho mọi người một vài món đặc sản của Thổ Nhĩ Kỳ nữa. Nhưng mà bây giờ thì mình ăn cho hợp vị người châu Á, nên các bạn yên tâm ha. Nếu mà mình không có thích đồ hoặc là không có quen miệng với đồ Thổ Nhĩ Kỳ, mình cũng có thể kiếm đồ ăn châu Á rất là nhiều và đầy đủ, giá cũng rẻ. Hello, đang vô tới chợ rồi. Chợ nổi tiếng nhất ở tại Istanbul, Grand Bazaar trong tiếng Ả Rập là chợ. Người Việt mình gọi là chợ vòm ha. Chợ vòm hoặc là chợ vàng. Chợ vàng, đây. Vàng, toàn vàng. Đây là trung tâm tài chính của Thổ vào thế kỷ thứ 14, 15, rất nổi tiếng. Đầu tiên thì người ta cho các gọi là nghệ nhân làm về vàng bạc để họ làm việc ở đây. Sau đấy thì dần đến bây giờ ấy, thì họ đang kinh doanh, cái khu phố chính là kinh doanh vàng, còn các khu phố phụ về đằng sau á nó sẽ có rất nhiều mặt hàng lưu niệm này, quần áo này, thảm này. Có 4.000 gian hàng ở đây. 4.000 gian hàng, và một cái điều đặc biệt nhất mà Vinh vào trong này Vinh thấy là
hoàn toàn không có phụ nữ bán hàng mà chỉ có đàn ông thôi. Đúng rồi. Cái đặc biệt của thổ. Đúng không? Chợ Bờm sẽ mở cửa từ 8 giờ rưỡi sáng tới 7 giờ tối, và nơi đây không chỉ thu hút du khách mà những người dân địa phương họ cũng tới đây. Mọi người có biết làm gì không? Tới đây để mua vàng. Giá vàng ở đây thì tốt nhất tại Istanbul, và một trong những cái truyền thống của người Istanbul đó là đi đám cưới sẽ tặng vàng cho nhau. Đang đứng trong tiệm đèn. Mới vừa mua 2 cây đèn dầu thôi mà 350, mà họ nói từ hồi đầu là họ nói 550. Họ nói lúc đầu là 550. Mình trả hồi là còn 350. 350 là bao nhiêu tiền Việt Nam ta? 350 thì đâu đó là khoảng 1,2 triệu. 1,3 triệu cho 2 cây đèn dầu là quá hời rồi mình nghĩ. Nhưng mà cái cách mà họ buôn bán ở đây rất là khéo léo, rất là hay, có một cái nghệ thuật luôn. Nên mình phải chú ý khi mà vào đây là nên chuẩn bị tinh thần mặc cả. Mặc cả. Nhưng mà rõ ràng là ở đây rất là vui, đông vui và có đầy đủ hết tất cả mọi thứ nè. Thảm rồi đèn, đồ lưu niệm. mình đi coi tiếp đi. Quần áo. Ok. Nguyên ngày hôm nay đi đã đời luôn, là kết lại buổi tối ngày hôm nay thì thôi mình đi thư giãn đi, mình xem con người ta ở Istanbul sinh hoạt làm sao. Thì bây giờ mình đang ở đại lộ Istiklal, một trong những đại lộ náo nhiệt nhất của Istanbul vào buổi đêm. Nó mở cửa đến 5 giờ sáng. Đó thì có đồ ăn này, có thể thưởng thức ẩm thực ở đây này, hay là mua sắm này, có rất nhiều cửa hàng, hay là đi hút shisha, một trong những văn hóa rất nổi tiếng của người Ả Rập. Với một cái thành phố mà 20 triệu dân thì mình thấy tấp nập con người ta luôn, rất là đông vui. Và thiệt sự tới đây mình có thể cảm nhận được cái điều đó nha. Các bạn tới đây chắc chắn là sẽ hầu như là không muốn ngủ luôn. Đặc biệt là ngay trên con phố Taksim này, nhạc nhiếc rồi bar club mở tới 3-4 giờ sáng mà nghe giống như là 6-7 giờ đêm vậy đó. Rồi Vinh cũng ở luôn khách sạn ở đây mà, cho nên là chắc đêm qua không khó ngủ ha. Đi mình đi một vòng tham quan Istiklal nha, Taksim nha. Nào giờ mình thấy mọi người ăn kem bức xúc rồi, rất là khổ sở đi ăn được cây kem. Giờ đây Vinh thử coi bên đây Vinh có đủ kiên nhẫn để ăn cây kem này không? Küçüğü verelim. Vanilla, chocolate, lemon, blood, pistachio. Vanilla. Chưa được ăn kem. Thank you. Okay. Like it. Thank you. Başka? Small idea. Thank you. Bye bye. Bye. Thank you.
Trên tay Vinh cầm là ly nước lựu ở Thổ. Và lựu này là lựu để ép ra uống, không có hộp. Uống vô chua lẹ. Ồ, nó chua. Nhưng mà rất là tốt cho sức khỏe. Còn lựu mà mình ăn được là phải nửa ký một quả. Càng đi là càng thấy mê luôn á, đi thấy đủ thứ trên đời hết. Và các bạn ơi, Turkish Delight là đồ ngọt của Thổ Nhĩ Kỳ, rất là nổi tiếng. Bánh ở đây ngon kinh khủng luôn, bên ăn rồi. Baklava nha. Nhưng mà không biết mấy cái món này tại lạ quá. Đây là những cái này là họ cán bột ra rất là nhỏ nha. Ở giữa có cái nhân màu xanh nhá, đó là cái nhân hạt dẻ cười á. Hôm nay mình đã thử rồi á. Một trong những nông sản rất nổi tiếng của Thổ. Sau họ mix ninh ở trên đường để ra cái thành phẩm như thế này. Rất là ngon, đây rất hấp dẫn. rất là nhiều màu sắc phía bên này. Turkish Delight đó. Nhìn hấp Cái dẫn dưới quá. này thì gọi Cái bánh là baklava. Cái bánh này là đi đâu cũng thấy hết, là trong hình như ở trong có nhân dừa. Đúng rồi, nhân dừa đâu. Không dừa. Hầu hết là người ta sử dụng cái hạt dẻ cười ở trong Hạt dẻ hoặc cười. là lạc. Còn cái này thấy hấp Cái dẫn này quá. cũng là những cái hạt dẻ cười, những cái hạt dẻ cười kia là xay, còn đây hạt dẻ cười để nguyên cái luôn. Phía bên ngoài là đường. Phía bên ngoài là đường, bọc đường, bột Wow. bọc đường. Hấp dẫn quá. Cái mâm phía bên kia sao giống chả giò vậy? Mâm ngũ quả. Rất nhiều các món. Wow. Công nhận là ăn tới bây giờ là no quá chứ nhìn là vẫn muốn thử tiếp. Ngày mai thử tiếp. Ngày mai thử. Ngày mai phải ăn 1 cân liền á. Chào tất cả các bạn. Ngày hôm nay thì Vinh rất là cảm thấy háo hức và thú vị bởi vì Vinh được khám phá đất nước Thổ Nhĩ Kỳ. Ngày hôm nay là ngày thứ 2 của Vinh ở tại Istanbul rồi. Và mình đang đứng ở trên cái đồi Çamlıca cao nhất ở tại Istanbul để ngắm 360 độ toàn cảnh Istanbul. Đồi Çamlıca thì cao 265 m so với cả mực nước biển. Đây cũng là nơi mà đặt các cái tháp truyền hình ở đây. Đó. Mình thấy cái điều thú vị đó là cái sự giao thoa văn hóa giữa hai châu. Như mọi người cũng biết, Thổ Nhĩ Kỳ là một nửa là ở châu Á, một nửa là châu Âu. Đó là những gì mình nghe. Nhưng mà khi thật sự tới đây nghe Hưng nói thì mới biết là không phải là 50-50 và là 95% là châu Á. Chỉ có 5% ở châu Âu. Riêng Istanbul thì mình có thể 50-50 là 50 ở bên châu Âu, 50 châu Á. Nhưng mà tổng thể thì mọi người nhớ là 95 và 5%. Chứ không phải là 50-50 như nào giờ mình nghĩ. Như mình đã nghĩ. Chắc là mọi người cũng thắc mắc tại sao lại tên là Cung điện Thánh nữ. Bởi vì trong truyền thuyết và những cái câu chuyện cổ xưa thì nhắc tới rất là nhiều về những người phụ nữ. 3 câu chuyện nổi tiếng nhất. Thì đây là chàng hero và nàng Leander. Đây là nàng công chúa. Một chuyện tình. Một chuyện tình. Kiểu như là có happy ending không hay không? Đây, ending đây. Ending đã chết rồi. Ending là chết rồi. Không phải ending có happy lắm. Nhưng mà tất cả các câu chuyện ở trong cái cung điện này thì 2 câu chuyện, có 3 câu chuyện thì 2 câu chuyện là buồn rồi hả? Buồn. Còn chỉ có mỗi một câu chuyện là vui thôi. Rồi. Thì câu chuyện vui đây là một cái ông vị tướng dưới thời Ottoman, họ cứu được công chúa, mang được công chúa đi khỏi đây. Còn 2 câu chuyện kia đều kết thúc rất là buồn. Câu chuyện thứ hai là cô công chúa Princess and the Snake. Chị rắn cắn vào năm 18 tuổi. Cái đồ này là cho mình thuê để chụp hình hay sao? Đúng rồi, đồ này cho mình thuê chụp hình. Ở đây có dịch vụ chụp hình. Đây là câu chuyện thứ 3 của vị tướng Battan Gazi dưới thời Ottoman, cứu được công chúa khỏi cái cung điện này và rời lên trên biển. Ở đây thì cảnh rất là đẹp cho nên là mọi người có thể chụp hình thêm. Dịch vụ chụp hình thì bao nhiêu tiền ta? Dịch vụ chụp hình khoảng đâu đó là $8. $8 cho một bức ảnh. Tức là họ chụp cho mình rất nhiều ảnh. Sau đấy mình thích bức ảnh nào thì mình có thể chọn bức ảnh đó. Đến Istanbul rồi thì Vinh nghĩ một trong những cái điểm check-in và có một tấm hình cực kỳ đẹp. Đó là cái view của cây cầu Á Âu này sau lưng Vinh và Hưng bây giờ.
Phía bên tay trái của bên luôn mình có cái thánh đường tên là Ortaköy. Một trong những biểu tượng của Istanbul. Nếu như mà mọi người đến Istanbul mà muốn có những cái hình ảnh kỷ niệm đẹp nhất với cây cầu Á Âu ấy thì nên đến khu vực Ortaköy này ở Beşiktaş. Thì mình có thể đi bằng phương tiện, một là mình có thể xe, hai là mình có thể đi bằng phương tiện công cộng là xe buýt đều có đi qua đây và có bến ở đây hết. Đó. Bên cạnh đấy thì khu vực này mình cũng có thể đến đây chơi, ăn uống một chút, sau đấy thì mình có thể đi vịnh. Ở đây nó có một cái bến tàu để đi thăm vịnh Á Âu. Ngay cái bến tàu ngay đây. Tàu bên mình luôn. Time Out Dubai Stadium Awad ở Mỹ. Ở đây. Đố mọi người là Vinh đang ở đâu? Có biết được cái tên này không? Rồi, Vinh nghĩ là đối với những người đam mê ẩm thực và đặc biệt là thịt cừu, thịt bò của Thổ Nhĩ Kỳ thì chắc chắn là phải biết đến anh chàng Nusret này ha. Có cái phong cách rất là đặc biệt, nổi tiếng khắp thế giới rồi, chụp với rất là nhiều ngôi sao Hollywood. Thì Vinh nào giờ Vinh thắc mắc là tại sao lại nổi tiếng như vậy? Là do cái phong cách hay là do thịt ngon? Thì Hưng đây mới giải thích là thực chất là do cái thịt ở đây là cái chất lượng của đồ ăn này ngon và cộng thêm cái phong cách của ổng nữa, cho nên là đặc biệt, nổi tiếng khắp thế giới. là vừa thịt vừa ngon, show lại đẹp nữa, cho nên show trình diễn lại đẹp nữa, cho nên là rất thu hút và khách du lịch. Mình tới Istanbul thì là cái nơi original của ông xuất phát rồi. Cái chỗ mình ngồi đây là cái điểm đầu tiên ông mở nhà hàng, tức là trước New York, trước Dubai hoặc trước các điểm khác ấy, thì đây là nơi đầu tiên, đây gọi là tổng hành dinh của cái quán này luôn. Cho nên là Vinh ngày hôm nay nhất định là phải tới đấy ăn thử. Rồi, nhìn qua menu đi ha, nói cho mọi người biết luôn là những cái món starter cũng rất là đa dạng. Các món starter giá từ giá từ 70 là rẻ nhất cho tới 170. Và tới salad thì sẽ tính theo đầu người. Mà Vinh thì bên kêu avocado salad, thì trong này cũng có nhiều những cái loại rau củ, thịt ha. Thịt thì thịt bò. Giá đây. Trang cừu thì hôm nay mình kêu cái phần này 450 và cho 4 người là thấy cũng to lắm rồi. Nguyên cái rack of lamb là nguyên một cái dải sườn của sườn cừu. Nãy giờ thấy làm thủ tục cũng hơi lâu ha, là họ trình diễn xong rồi kiểu rắc muối cũng theo phong cách của ông chủ. Giờ mình ăn thử đi. Ăn thử. Vinh không phải là người thích ăn cừu, bởi vì thường nghe cái mùi cừu nó hơi nặng. Đúng rồi. Mà ngày hôm nay ăn vô miếng thịt này không nghe mùi cừu luôn, không có bị luôn hôi cái mùi cừu. Ngon. Mình kêu cái phần này là Vinh kêu làm medium nha, thì nó sẽ không có bị quá dai. Hưng làm luôn đi, thêm miếng muối. Thêm miếng muối và một miếng. Đúng là phải có cái muối Himalaya đi cùng. Một chút hạt tiêu nữa. Hạt tiêu này hạt tiêu của Việt Nam mình nha. Để hả? Thổ là nhập rất nhiều hạt tiêu của mình. Mọi người nha. Cái thịt này ngon không? Mình lấy cái miếng này luôn hả? Sườn này luôn hả? Đúng rồi. Wow, ngon thiệt luôn á, mềm mà không có bị mùi nặng mùi. Không bị gây. Anh Vinh có biết tại sao thịt cừu không bị hôi không? Bởi vì là thứ nhất ấy, ở đây ấy là người ta dùng thịt cừu non, con cừu non. Thứ hai ấy là cái thịt cừu nó hôi là tại vì ví dụ như mình mang đi mình để đông lạnh ấy thì cái mỡ cừu này là hôi, nó mới dính vào phần thịt. Mình ăn ở đây mình ăn tươi. Thứ nhất là thịt cừu non và thứ hai là tươi, nên cái thịt cừu rất là ngon, ăn không có bị mùi mà ăn thịt rất mềm.
Mình thì cũng không phải là người rành ăn về thịt cừu, nhưng mà bình thường thì sợ cái mùi, công nhận phải nói. Nhưng mà hôm nay hoàn toàn ăn thì không có cảm giác đó. Cảm thấy rất là ngon miệng luôn á. Nhờ thêm những cái thông tin mà Hưng nói thì mới biết lý do tại sao nó ngon như vậy. Hả? Ăn thịt cừu là anh có thể cho thêm cái hoa này vô nữa nha. Vậy giỡn hả? Cái này là hoa khô chân mà. Không có đâu, rất là thơm. Ăn cái hoa khô này. Lá đó là lá thêm á, bình thường là mình thấy ở trong tủ có sẵn thôi. Mà hôm nay thì để nguyên một bó vậy, tưởng là đồ chân hay vậy đó là mình ăn cho vào luôn. Ăn lên nó dậy cái mùi thêm. Có tươi và có khô, đây là cái lá khô. Người phương Tây thì rất là thích cái mùi này. Đúng rồi. Hầu như là trong món ăn nào, đa số những cái nhà hàng fine dining là phải có cái mùi lá thêm này. Món baklava của Thổ nha. Như hôm qua mình đã nói là ở giữa là có những cái lớp bột mỏng này, họ cán bột ra này. Sau đấy thì ở đây là những cái xanh mình nhìn thấy là hạt dẻ cười, rất là thơm ngon. Sau đấy thì họ dán ở trên, mình bình thường là dán trên dầu trên mỡ, còn đây là dán trên đường. Wow. Đường ngọt. Ở giữa này thì họ cho thêm một ít kem vào nữa, kem cho nó dịu cái vị ngọt của đường đi. Đây là món đặc sản của Thổ. Thấy là mỗi một cái món ăn đều có một cái cách trình bày và biểu diễn. Một cái show riêng. Một cái show riêng. Kem đã ngọt rồi, lớp ngoài còn đường, bọc đường nữa. Đúng là cái món này ngon nhưng mà hơi ngọt. Hơi ngọt. Ngon nhưng hơi ngọt. Nhưng mà với người thích ngọt thì đúng rồi, món này lại rất là ngon đó. Chưa bao giờ ăn món này luôn á, chưa bao giờ ăn cái kiểu này. Mà lạ miệng thiệt. Ăn lên là hồi nghe mùi dê. Không thích mùi dê lắm. Nhưng mà cái lớp đường ở ngoài thì ngon. Rồi. Nhà hàng đây á, mọi người nhớ là mình đi buổi trưa, tầm trưa 12 giờ. 12 giờ, 1 giờ. Là mình có thể vào lý tưởng. Tại vì quán nổi tiếng thì buổi tối là coi như không có chỗ ngồi đâu. Buổi tối mà mình gọi tới mình book á, là book để tới chờ. book chờ thôi. Đứng thôi, đứng thôi chứ không có book cái chỗ mà chỗ đứng để chờ chứ không phải là book bàn. Đây là món trà đen của Thổ nữa, rất nổi tiếng. Wow. Đó. Nãy tưởng ly rượu. Không, đây ly trà. Cái ly trà này người Thổ hay ví là giống thân hình người phụ nữ Thổ. Wow. Trên đường cong hả? Đường cong. Đây các đường cong. Rồi mình uống sao? Mình uống là mình có cái muỗng kế bên là mình sao có thể cho một ít đường vô. Nếu mà mình thích uống ngọt, còn ai không thích uống ngọt thì có thể uống đường không, uống trà không. Tại vì mình đang ăn đồ ngọt nên mình uống cái trà này thì nó vừa hơn. Đúng. Mình cho thêm đường vào. Uống vô cảm giác hơi đắng. Nó đậm, ngọt dần, nó đậm. Cái hậu nó ngọt hả? Thấy đậm lắm, đậm đặc và hơi đắng. Cái trà này ngon hơn trà Lipton, trà đen. Nó là một trà đen. Nó phải đậm gấp 3 lần trà Lipton á. Đúng rồi. Trà Lipton là pha sẵn, còn cái trà nhưng mà rõ ràng là ăn cái món ngọt này xong qua nó thì nó vừa lại. Anh ngược lại. Rồi, xong xuôi bữa ăn ngon lành, bây giờ mình coi giá làm sao để cho mọi người biết. 678 lira. Là bao nhiêu tiền Việt Nam? Tôi không biết nhân hoài. 3 triệu đi. 3 triệu hả? 2 triệu 6. 2 triệu 6 mà mình ăn đây 4 người, cái bàn này của Vinh này 4 người. Có tính luôn dessert nữa. Tên Kiều Hưng, chỗ này rất là thích. Đúng là anh chàng Hưng này có kinh nghiệm. Kêu đồ ăn rất là vừa đủ. Vừa ngon miệng, không có bị quá. Tại nãy vô nhìn cái menu món nào cũng muốn kêu. Và rõ ràng là kêu như vậy ăn xong nó vừa đủ vừa êm. Xong giờ mình đi chơi tiếp. Để chứa nạp năng lượng để tiếp tục. Cũng có lý do để mai mốt mà quay trở lại Istanbul là quay trở lại nhà hàng này ăn. Anh Vinh rất là thích cái nhà hàng này luôn. Số 1. Ra ngoài đây là khu quà lưu niệm. Có luôn cái kiếm vô tay. cái này là dao thiệt để sắp thịt luôn. Thiệt luôn, đây là đồ souvenir đó. Không, đồ xịn luôn đó. Ok. Rồi phía sau lưng bây giờ là danh lam nổi tiếng nhất
tại Istanbul là Blue Mosque. Blue Mosque, thánh đường xanh. Ừ. Thực ra thì cái tên gọi Blue Mosque ấy là do khách du lịch người ta tặng cho cái thánh đường này. Tại vì là khi xây dựng ấy thì người ta có dùng hơn 20.000 cái miếng thủy tinh bằng rất nhiều màu vàng, xanh. Người ta trang trí vào các cái cửa sổ. Thế khi mà khách vào trong ấy, người ta nhìn ra ngoài cái ánh sáng chiếu vào ấy, thì nó màu xanh ở bên trong. Nên là khách du lịch cứ có thói quen gọi là thánh đường xanh, nên người ta đặt cho nó tên là Blue Mosque. Thực ra đây cái thánh đường này tên thực của nó là Sultan Ahmed, xây dựng cho vị Ahmed Đại Đế, người có công lớn nhất khi mà đế chế thổ chiếm ở Istanbul này. Nên cái 6 cột này xây để cho ông ấy, cho ông Ahmed Đại Đế đó. Và bên mắt với các bạn là mình nên tới cái nhà hàng Seven Hills ngay trên rooftop thì mình sẽ có một cái view Blue Mosque rất là đẹp. Hiện tại thì Blue Mosque rất là tiếc đang sửa, thì mình đi vào trong thì mình cũng không có thấy được cái gì hết và đang công trình nữa. Nên nếu mà mình ngồi trên này mình có thể ngắm toàn cảnh Blue Mosque và cả bên kia là Sofia luôn. Sofia, đúng rồi. Và bên ngoài đằng sau bên phải chúng ta là vịnh Bosphorus luôn, rất là đẹp. Đẹp quá luôn. Bây giờ mình ăn nhà hàng đầy đủ rồi, bây giờ mình thay đổi không khí. Mình thấy là ở ngoài đường phố thì cũng rất là nhiều những cái món ăn ngon. Bánh mì cá này là một trong những cái ví dụ. Nghe nói nổi tiếng lắm hả? Bánh mì cá là món ăn đặc biệt chỉ có ở Istanbul. Và ngoài ra không tìm thấy ở thành phố nào khác cả. Đây rất là đặc biệt, và đặc biệt nhất là chỉ có mỗi khu vực Eminönü, gần chợ Gia Vị, gần bến cảng lên tàu đi vịnh mới có cái món đó thôi. Bánh mì cá của mình có đây rồi. Đây là chai nước chanh, mình sẽ cho vài giọt chanh. Vài giọt thôi rồi. Và muối hả? Thêm tí muối. Ok, thử. Trong này thấy có hành, rau, cá nướng và bánh mì. Trời ơi, thích. Tại vì mùi cá rất là thơm. Bánh mì thì mềm mềm, ăn nó béo, nó ngậy lên. Chỉ có cái là không có được nóng giòn ngon như là bánh mì Việt Nam mình. Nhưng mà cá thì với lại bánh mì mềm thì rất là béo. Ổ bánh mì này 60.000, nước lựu 80.000. Ly nước mắc hơn cả ổ bánh mì to như vậy. Nên là mọi người thấy cái món này khá là bình dân ở đây, ai cũng ăn được.